We on slide 279, số 279 of Medicine Master Sutra của Kinh Dược Sư. At that time, the Honored One entered the samadhi called extinguishing the suffering and distress of all beings. After he entered this samadhi, a great light came forth from his flesh cow. From amid that light, he proclaimed his magnificent dharani. Ngài liền nhập tam muội gọi là định, diệt trừ nhất thiết chúng sanh khổ não. Khi Ngài nhập định, từ trong nhục kế phóng ra đại quang minh, luồng ánh sáng ấy diện thuyết đại Đà La Ni. Ngài sắp giảng cái thần chú gọi là Đà La Ni. He's about to explain the dharani or the mantra. Mantra carries 4 meanings. Thần chú, cái chú có 4 ý nghĩa là chữ Phạn. The first meaning is the mantras carry the names of the ghosts and spirit kings. Cái đầu tiên hết á là những thần chú có tên của quỷ thần vương, những cái vua quỷ thần đó. And the form of mundane complete giving. Đây là một cái loại bố thí, gọi là bố thí thế giới bố thí. Okay. This mundane complete giving enables living beings to be happy. Cái thế giới bố thí này có nghĩa là mình bố thí để giúp cho chúng sanh được lạc, được hưởng lạc. Yeah. Another meaning of the mantra is it contains the secret words. Chú có những cái secret passwords, có những cái mật khẩu. The secret passwords give you passage. Những cái mật khẩu này cho phép mình đi ngang qua, mình thông qua. Tại vì qua những cái hàng rào này đó, cần có cái mật mã mới đi thoát được. Họ làm khó làm dễ mình. So without these secret passwords, we cannot get through. You can think of the secret passwords like in the West Bank or in the Gaza Strip right now, where the Israelis set up these checkpoints. Okay? That's what happens too in these areas where these ghosts and spirits are in control, and they can set up checkpoints, and we need passwords to get through. Thì trong cái thế cõi âm cũng vậy, là bên Do Thái họ tạo những cái chỗ mà họ xét giấy tờ đó, thì bên cõi âm nó cũng vậy, nó tạo những cái chỗ như vậy và họ ngăn trở cái sự lưu thông của mình. Tôi có mật mã mình đi qua được. Chả như gì khi tới một cái chỗ tự nhiên thấy sợ không dám tới đó. Tới đó tự nhiên muốn rụt lui, không muốn đi xuyên qua. Thì cái đó là tại vì bị gặp cái tuổi âm giới, nó chặn lại. Mình có mật mã mới đi qua được. Okay. It's a form of universal complete giving. Cái này là một cái loại phổ thông, phổ biến bố thí. And enabling living beings to produce good. Cái phổ biến bố thí làm gì? Để giúp cho chúng sanh tạo thiện, làm thiện. And the third meaning of the mantra is to cover evil. Cái ý nghĩa thứ ba của cái chú là nó che cái ác. It's a curative complete giving. Đây là một cái loại đối trừ bố thí. Đối trừ gì? Đối trừ những cái bệnh, những cái ác. Enabling living beings to destroy evil. Đã giúp chúng sanh diệt trừ cái ác. Okay, so for example, if you recite mantras long enough, thì những cái gì mà tạo tụng chú một thời gian lâu, thì bỗng nhiên những cái tuổi mà những cái thành phần ác từ từ nó vơi, nó biến mất, nó tản mát.
So what happens, you recite mantra long enough over time, the evil forces will scatter. Okay, that has an effect. They are no longer, it's no longer a good environment for them to proliferate. Therefore, they scatter. It's no longer, they no longer feel welcome. And khi mà tụng những chú như vậy, thì những cái vùng mà tụi âm giới nó từ nó tản mát, tại cái chỗ đó nó không phải chỗ thuận tiện cho họ sanh sôi nảy nở nữa. Okay, so mantra has that kind of secret, the secret and inconceivable power. Những cái thần chú nó có những cái hiệu nghiệm nó là như vậy đó. Rất bất khả tư nghị. Finally, it contains, mantras also contain the Buddha's secret words. Cuối cùng là cái thần chú nó có những cái chữ bí mật của Phật. Có Phật mới hiểu thôi. Only Buddhas understand these words. Có mình Phật mới hiểu thôi, không ai hiểu được hết. Bồ Tát hiểu không nổi nữa, chỉ có Phật mới hiểu thôi. It's a form of a primary meaning, complete meaning. Đây là một cách để nhất nghĩa, để nhất đế, bố thí cho cái thi huệ. Enabling living beings to enter the principles, giúp cho chúng sanh thâm nhập vào cái giáo lý, cái chân lý. Enabling living beings to penetrate the truth, the true principles. Okay. Question. Ai thắc mắc gì không? Bởi vậy, that's why mantras are very inconceivable tool for practice. Bởi cái thần chú là những cái loại cái công pháp luyện công rất là bất khả tư nghị. Yes. Questions, comments? So she asks, for example, she says she wonders if I said that when we recite mantras, the evil energy then scatter from that area. What about, let's say, the yin, the yang world? Let's say the living beings, that's the people who have evil intentions. Do they also scatter? Yes. They also get away from it as well, because they are no longer comfortable in that area. Yeah. Last week when you talked about it, you said that we have to be careful that we don't bully them. Yeah. Or push them around. Is this bullying them and pushing them around, or are we protected when we say this? No, we're not bullying. Bullying them involves a intentional, yes, it's intent, bullying people. Whereas all we do is we practice our own dharma. Well, we're not bullying anyone. It's different. We do not have any intention to bully people. That's a difference. Câu hỏi là tuần trước tôi giảng là mình lúc mình tu mình cẩn thận, mình đừng có lấy thịt đè người. Thì chàng nếu mình dùng tụng những thần chú như vậy phải mình lấy thịt đè người, đúng không? Cái nếu mình lấy thịt đè người thì mình đang cố ý mình làm như vậy. Lấy thịt đè người, ăn hiếp người ta, lấn áp, tràn áp người ta. Cái tâm tràn áp mới tràn áp người ta được. Còn đằng này mình tụng chú là mình đang tu cho mình thôi. Mình tu cho mình đó, cái tâm mình là không muốn đàn áp ai hết đó, thì mình không đàn áp ai hết. But there's a catch though. Như là có một cái there's a catch, you have to pay attention. Think about it. You cannot possibly recite mantras anywhere. Bởi vậy quý vị phải nghĩ lại đi qua, quý vị lúc quý vị tụng thần chú, đọc thần chú, đâu phải chỗ nào đọc cũng được đâu. You can't. Because every time you recite a mantra, you recite in an area where the yin world is dominant, you're not welcome to do that. Chẳng hạn như mình tới cái chỗ mà cái thuộc loại âm nó đang thịnh hành, nó đang trấn rồi đó, cái đất của nó, mình vào mình tụng chú,
mình đang phá tụi nó đâu cho mình phá, đâu cho mình tụng chú được, đúng không? Đâu có dễ vậy. How do you know? I gave you an example already. I told you a story already. Sao biết được? Tôi kể cho quý vị cái chuyện đó lâu rồi mà chắc là tôi kể lại cho quý vị nghe. It happened to Viet. I told you that story, but I didn't tell you the name. So this year I tell you the name of the guy. It's Viet, my brother. We went to the city 10,000 Buddhas. Vậy mấy năm trước chúng tôi đi tới vào Mường Thanh thì học được cái chú. We learned about this mantra thing, the mantra dharma. Okay, học được cái thần chú này. So Viet got excited. On the way back, it's a long drive. Học cái thần chú mới, pháp mới mà ông nghịch lắm. Ông mới lúc lái về từ vào Mường Thanh về xuống lái về lại LA. So he drove back. After spending, he came up to visit our parents up there when they were still up there, and so he came back and learned about this mantra here. So he memorized the mantra while driving. He recited the mantra until he memorized it. And lúc mà lái về, ông đọc cái thần chú đó đến khi ông tụt lầu luôn. Okay, and it was a smooth drive. When he drove, no problems. Okay, and lúc lái về từ vào Mường Thanh ước về LA. rất là song suốt, không có chuyện xảy ra hết. And then he got this thought. He said, this mantra here is supposed to keep the ghost and the demon in check. Ông phát ý, ông sanh ý, ông nói là cái thần chú này cái loại chú đặc biệt mà để mình trì mấy cái tụi quỷ thần, với tụi ma. So he says, what better place than that strip joint by LAX? Có chỗ nào mà tốt hơn rồi mà cái chỗ mà họ nhảy sexy ở bên cạnh LAX. Quý vị biết cái chỗ đó không? Kim, you know that place. It's right off Century Boulevard in 405, next to the Carl Jr. The advertisement makes you notice. We used to go there every single Sunday, remember? We drive by it. Tuần trước là năm ngoái là tôi mà mỗi tuần là lái ngang chỗ đó mà. Chủ nhật là cái thứ hai lái ngang đó. It says nude. The society hasn't changed for 30 years. Cái bảng nó không có đổi, đã 30 năm không có đổi. Biết cái chỗ đó không? Mấy bác cái sao? Hai bác Việt chúng ta có biết cái chỗ tôi nói là gì rồi vậy? Cái đường đó, cái chỗ mà phía trường đó, cái trường có chỗ mà ngủ sexy đó. Biết mà. Cái đường Century Boulevard. Không biết hả? Nhà quê, yes sir. They don't know. Well, now you know where to find it. So, nó nghịch. Ông nói này, cái chỗ này trị ma ha. Cái chỗ đó chắc chắn là ma đầy hết. Thiên ma, nếu mà ma không phải là thiên ma. It's not only for demons and ghosts, it's also heavenly demons. That's where they hang out. That's what Viet said. This is the best place for me to try this mantra. Chỗ này không có chỗ nào tốt hơn mà tới thử cái thần chú của mình hết. Nó ghé ra. Nó đạo. So, he drove in the parking lot. It's a huge parking lot. You can't miss it. It's a huge sign. It says nude. And then the lights flashing. And then it's a huge sign about the size of half this wall at the back. You can't miss it. And the parking lot is also huge. Okay. It's 24 hours a day. You're not impressed, I know, but who cares? So he drove in the parking lot, okay, and got in there and bought a beer. At the time, cost around like $5 for beer. Vào nó mua, lái xe nó đầu xuống nó vào trong kia nó mua chai bia. Ngồi trước ngày trước đầu mua chai bia, okay. So he sat there right in the front row and bought a beer. He sat there, okay.
and started drinking his beer. Ngồi chai bia, trả $5, ngồi ngay trước hàng đầu tiên, ngồi qua, để ngồi uống bia. And then he sat there for a few minutes and okay, now it's time. Nó uống bia nó thoải mái rồi không? Đến lúc rồi đó, lúc mình trổ tài của mình. It's time for me to show my power. So he said, concentrated, and then was planning on reciting this mantra. We'll see what happened. Chú tâm. Nó tinh tụng cái thần chú đó. Okay. Qua thì chuyện gì xảy ra? Hả? Biết mà không sai sao mà biết nó có hiệu quả không được, đúng không? Nó nói chắc chắn chỗ là cái này là loại thần chú trị ma, loại chuyên môn trị ma. This is a special dharma, special mantra that is designed to command the ghosts and the demons, keep them in check. Okay? You know what? Biết chuyện gì xảy ra? Those who heard it before don't say anything. Có ai biết chuyện gì xảy ra? Ai đoán thôi? Huh? She says, chairs and table flew. Okay. Could not say a single word. Không nhớ được một chữ. Không nhớ được một chữ nữa. Không ớ được một cái chữ nữa. Just a few sips, but to wet his throat. Not like RJ to summon courage. No, he has plenty of courage. He's determined. Okay, just wet his throat. Could not utter a single word. That's my point. Vào cái chỗ đó mà không phải của mình á, đừng có tưởng bở. Nó đi chết á. Đừng có tưởng mà ngon. So, muốn tu phải có chỗ mới tu mới được. Muốn tụng thần chú có chỗ mới tụng thần chú được, chứ đừng tưởng bở, tụng đâu cũng được đâu. So do not think, you take it lightly. You cannot cultivate anywhere as you please. You walk into a demon's den, the demon's lair, lion's lair, you cannot do anything. Because it's their territory. Got that? So that's why you have to be careful. You don't just go around and say, I have the best mantra here, and you start reciting. Try and see what happens. Can't do anything. How long after you left did it? And then nó ú hoài, nó tụng không được gì hết. Nó bực mình, nó cứ ngồi, nó cứ rằng. So he sat there trying so hard, and because remember Viet is very bright. He has, by the way, Viet has photographic memory. Viet á, cái trí nhớ nó giỏi, nó đọc một lần nó nhớ ngay, nó thông minh nó độ như vậy. Okay? Ngồi nó luyện, remember he practices mantra here the whole time. Okay? Nó luyện cái võ, nó luyện cái thần chú là 8 tiếng đồng hồ, 6 tiếng đồng hồ lái xe rồi. Tới đó thì chắc hắn nhớ thành ruột cái gì, vào nó đọc không được một chữ nữa. Dễ sợ như vậy đó. So you have to learn to be humble, folks. Okay? If they don't allow you, there's nothing you can do. It's not our space. And then, so he tried to sit there for a while, sat there for about 10-15 minutes. It could not do anything, could not remember a single thing. You know, and then he gave up. Cái ngồi đó, nó rằng 10 phút, 15 phút, không rằng được một chữ nào hết. Nó sùng. Nó rất là thông minh, Việt nó rất là thông minh, nó giỏi dễ sợ lắm. So he said, he threw in a towel. He said, I give up. I can't even remember for the life of me. I can't remember a single character. Không nhớ được một chữ nào hết. Cái xong nó bỏ cuộc, nó thôi mình vào ra. He went back to the parking lot, hopped in the car, turned the engine, drove up the parking lot, remember everything back. Ra ngồi xe, bật máy lên, lái ra khỏi cái parking lot, người ta nhớ hết lại tất cả mấy thần chú. Okay, so not that easy. Okay.
crash because you need to plug the power in all the way. You cannot be gentle with all these HP things. Is it all off now? Even the... Yeah, I only have about a half an hour of juice on my battery. That's why. Yeah, that's okay. I'm fine. It's going to take some time for it to restart, so in 2 or 3 minutes. Yes. Which mantra would be learning or remembering? Suranga mantra. Oh, that's fine. Kinh chú lần cái chú lần gì? Not the entire thing, just part of it. Cái phần thôi, cái phần chuyên môn trị ma đó. Only the section that deals with the ghosts. Yeah. Well, not quite the dealing with ghosts, but that has the effect. Okay. Have to do intentionally use it as a weapon. So, like normally when you say that, and it's okay. Same thing. Every time you recite mantra, you create a problem for the yin world. Yeah. That's why you cannot arbitrarily recite the mantras anywhere you go. You can't. You walk into the strip joint, I can guarantee you cannot recite any mantra. Not at your level. They're way too strong for you. Thành lúc mà tu cái thần chú đó, tu cái chú đó, là phải có chỗ mình mới tu được, chứ không phải mình muốn đi đâu tu không được đâu, tụng không được đâu, không có dễ đâu. Mỗi lần mình tụng chú mình phá người ta. Okay. Questions? When you see mantras, they're not translated, they're transliterated, meaning they only record the sound from the original language. So it's transliteration. Thần chú, những cái thần chú mình đọc là toàn những cái âm từ chữ Phạn ra. Mình không có dịch. And that because there are 5 kinds of things that are not transliterated. Có 5 cái loại mà không có dịch. Bên Đại Thừa có dịch. First one is secret. Thứ nhất là bí mật, không có dịch được. Like the ranis, like mantras, những cái bí mật chẳng như cái thần chú đó, chỉ có Phật mới hoàn toàn hiểu thôi. Hiểu hết cái ý nghĩa thôi. Cái bí mật đó Phật mới hiểu, thành ra dịch không được. So even though the best rivals we have come over and learn our dharma and learn our mantras, they cannot possibly comprehend our dharmas because only Buddhas understand it. Thành ra mặc dầu người ta tới ta học lóm cái nghề của bên chúng tôi mấy cái thần chú nữa, không cách nào mà học thành thục hết, tại vì mất cái bí mật là có bên Đại Thừa Phật mới hiểu, không ai hiểu được. Okay. Number 2 is multiple meanings. Cái phần những gì không dịch là tại vì có nhiều cái nghĩa. For example, Bhagavan or mấy cái chữ Phạn mà có nhiều ý nghĩa khác nhau, thành không dịch được. Chẳng hạn như cái chữ A-la-hán có nhiều cái nghĩa khác nhau. Number 3, non-existing in our land. Thứ 3 là không có ở trong cái cõi này. For example, Jambudana tree, the name of that tree, the golden tree in our southern continent, okay, is not here in our world, in our land. Chẳng những cái cây vàng, cây Jambudana, tôi không biết tiếng Việt cái gì nữa. Có bên Nam Châu mới có thôi, cái cõi mình không có, nước Mỹ này không có. According to ancient use, giống như theo cái truyền thống mà ngày xưa ta xài như vậy. For example, Anuttara Samyak Sambodhi, they use the word Anuttara Samyak Sambodhi to refer to the Buddha's enlightenment. Về cái chữ A Nậu Đà La, Tam Diệu Tam Bồ Đề, là nói về cái tuệ giác của Phật đó. Okay. Khi dùng chữ tuệ giác, Phật phải dùng cái chữ đó, nó đầy đủ những cái nghĩa của nó.
So Anuttara Samyaksambodhi has its full meaning. Number 5, producing goodness. Okay. Because when you use the actual original word itself, you actually are producing goodness, like prajna. Cái lý do thứ 5 mình không có dịch là tại vì khi mình dùng cái chữ nguyên văn cũ thì nó tạo cái thiện, nó tạo cái nhân duyên thiện, chẳng như bát nhã. Dùng chữ bát nhã mình tạo những cái thiện căn, thiện nhân cho trí tuệ sau này. Okay. So every time you use the word prajna, you're planting the seeds of prajna wisdom for you to benefit in the future. That's why you don't want to anything less than that. It's original essence. Okay, questions? Now we go into speaking a mantra. Okay. Tại sao mình nói cái thần chú làm gì? Mantra is an expedient. Cái thần chú chỉ là cái phương tiện thôi. And you have to understand that you rely on samadhi as inherent substance. Cái bổn thể của cái chú là cái định lực. This is why Viet, when he went to that place in LAX, he could not do anything because his samadhi powers was insufficient. Bởi vì lúc mà ông Việt ông tới đến cái chỗ mà phi trường cái chỗ mà vũ đó, vũ sexy đó, phi trường mà không tùng được tại vì thần cái định lực nó chưa đủ, bị cái tù viên nó lấn át. That's why his samadhi power was not as strong as a demon samadhi power back then. Lúc đó cái định lực ông không đã thua. Thành ra bị nó lấn. Turn off the green, the purple one, please. It might solve that problem. Bởi vậy khi mà tu cái thần chú, muốn dùng cái thần chú phải cái thần chú này hiệu nghiệm nhờ cái định lực. That's why when you recite a mantra, you need to enter samadhi. Yeah, to give it to bring the proper power to the mantra. Thành phải cần cái định lực để mà cái thần chú mới có hiệu nghiệm được. Okay. In particular, the Shrangama mantra is the mantra of the king of the mantras. Chẳng như cái chú Lăng Nghiêm là một cái vua của tất cả loại chú, nhưng đều phải cần đủ định lực mới đủ cái sức của nó. That's why you need the full samadhi power for you to be able to take advantage of the samadhi of this mantra or its powers. In fact, when you practice particular mantra here, you can enter the Shrangama samadhi, which is the supreme samadhi. Nên luyện cái chú này là mình đắc được cái chú Lăng Nghiêm định, là cái là định mà kiên cố nhất, là định tối cao nhất của tất cả là định. It's the Buddha's samadhi. You become invincible. Nhập được cái định này là không ai thắng được nổi. Mình là vô địch. Alright, questions? Thắc mắc gì không? Now we go into the mantra which we'll be reciting next tomorrow. Đây là cái thần chú ngày sáng mai mình sẽ tụng. Nam mô Bồ Chê Pha Đi Bi Sa Sơ Chilu Bilu Li Bo La Po Ở La Sơ Ye Đa Tô Chê Đô Ye Ở La Hơ Đi Samya Sampu Tô Ye Đa Chư Tô An Bi Sa Sơ San Mô Chê Đi So Hơ. Nam mô Vạc Già Phạc Đế Đề Sắc Xã Lu Lô Tịch Lưu Ly Bát Lạc Bà Hắc Ra Xà Giả Đắc Tha Yết Đa Ya Đa Ra A Ra Hắc Đế Tam Điều Tam Bột Đà Ya Đắc Diệt Tha Án Đề Sát Tệ Đề Sát Xã. Tam một yến để ta hòa, những cái thiếu một về sát thể. I think I have one missing here.
That's an offense, so I need to correct it. Okay, we're on 287, Vietnamese. 288, số 288. Thần chú là gì? Nam Mô, meaning take refuge, quy y. Boche Phadi, meaning Bhagavan. Bhagavan, và tên của Phật, danh hiệu của Phật. Vishasha Julu is meaning medicine master. I should have Vietnamese here too. I don't have Vietnamese. Anyway, có ý nghĩa, trong này nó có ý nghĩa, cái thần chú nó có ý nghĩa, anh dịch ra có ý nghĩa. Diluli means lapis lazuli, bolabo means light, Herlashaye means king, Datochidoye means dust come one, Erlahadi means accord with, Samyel Samputoye meaning proper equal enlightenment, Dachito meaning speak like this, Nan meaning original mother, Vishasha meaning medicine, Vishasha meaning medicine, Vishasha meaning medicine, meaning the medicine of medicine to cure living beings, to cure yourself and all living beings. Samochedi meaning universally crossover, Soha meaning quickly accomplish. Mới giảng cái nghĩa của cái thần chú này. Okay. Nghĩa là gì? Take refuge, we're honored one, medicine master, lapis lazuli, light king, thus come one, worthy offerings, proper and equal enlightenment, recite like this, Nan, use medicine to cure all living beings, sicknesses and sufferings, enabling them to immediately get well. Thì cái thần chú có nghĩa là gì? Là quy y với Đức Thế Tôn, Dược sư Lưu Ly Quang Vương Như Lai, ứng cúng của chánh đẳng giác, đọc như vậy, án dùng dược để mà trị tất cả những chúng sanh bệnh và khổ, giúp cho họ lành bệnh ngay lập tức. Cái đó là ý nghĩa của thần chú. Questions? Originally, this came in Sanskrit, and each country has its own transliteration. It's not exactly accurate. So, does it lose its efficacy? What do you think? Sư cô nghĩ có mất hiệu nghiệm không? Does it? Not at all. Hoàn toàn mất hiệu nghiệm. Không biết giỏi nha, không tu sao giỏi như vậy. This is a matter of sincerity. If you're really sincere, you have full power. That's right. So you don't even cultivate. How do you know all these things? Đâu cần cái chữ, đâu cần âm. Cái âm chỉ là cái phương tiện để mà
để mà mình tập trung tư tưởng. Chỉ còn cái bổn thể của nó quá cái âm thanh. You don't need the sound. The sound is only expedient to help you achieve concentration. The essence of mantra is beyond words, beyond sounds. The essence of mantra is in the intent, okay, of the Buddhas. Thành ra cái thần chú khi mình tụng là mình tụng theo cái tu theo cái ý mà Phật giải truyền cái pháp cho mình để làm gì đó. Thì mình tụng cái pháp là mình tụng theo cái ý của Phật, chứ còn mình tụng theo cái âm thanh. Âm thanh là phương tiện giúp mình tập trung tư tưởng thôi. Mình đang hiểu chuyện đó. Bệnh là tụng hết bệnh. Cái nhiệt sư là thần chú này là bất cứ bệnh gì trị cũng được hết. So it can cure any sicknesses. All right? Questions? After he had spoken that mantra from amid the light, the earth quaked and moved and emitted great light. All beings, sicknesses, and sufferings were cast off, and it felt peaceful and happy. 292. 292. Lúc ấy trong luồng ánh sáng diễn chú này rồi, đại địa chấn động, phóng đại quang minh, khiến nhất thiết chúng sanh dứt hết bệnh khổ, hưởng được an vui. 293. The quaking in Mahayana have 6 kinds. Bên Đại thừa, bên Phật giáo mình, cái chấn động nó có 6 loại. Nó có 6 loại động đất. The first 3 are about the sound. 3 cái đầu tiên là âm thanh. So the quaking is cái chấn, you shaking with the sound. Okay. Number 2, roaring, cái hống, you pulverize the light with sounds and echo. Là mình đập nhau, phải có cái âm thanh nó đập nhau. Number 3, striking. Thứ 3 là kích. Okay, is something stagnant, you strike against that. Okay, so cái kích là mình cái chỗ mà đứng một phên, mình đứng yên, mình tới mình đánh. Okay, kích. To making living beings awaken, cái này có cái công dụng đó là thức tỉnh chúng sanh. Number 4, moving. Cái thứ tư là cái động. Moving and not stable, like the earth is rolling. Cái gì thấy nhiều lắm. You see this often. Cái đất nó rung, nó chuyển. Because the different layers are moving. Number 5, searching, dũng. That's when new mountains or new valleys are created. Dũng có nghĩa là hoặc nó tạo núi mới, hoặc nó tạo thung lũng mới. Number 6, rising. Cái thứ 6 là khởi. You go from low to high. Meaning what used to be a low now becomes a higher elevation. Lúc trước cái chỗ thấp hơn, bây giờ cái chỗ nó cao hơn, bị đẩy lên. These are the 6 forms of quaking. Đây là cái loại 6 cái loại động đất khác nhau. Questions? Actually, there's more than that. They also divide it into further divided into 3 areas, like localized area. Cái động đất nó có thể còn thêm nữa, cái phần nó rất là what's localized in Vietnamese. Chỉ trong khu vực nhỏ thôi, chẳng vùng LA thôi chẳng hạn. So for example, LA would be a localized area.
And number two could be universal movement, meaning all the four continents under heaven are quake. Có nghĩa là 4 cái châu ở dưới trời đều bị động hết. So the wide area, all four continents, 4 cái châu đều động hết. And number three is that the entire Buddha land is quaked. Cái thứ ba là cả Phật độ đều rung hết. Okay. The whole galaxy is quaked. It's shaken. And that powerful. Okay. This is to symbolizing purifying the 18 realm. Cái này nó tượng trưng cho 6 nhân 3 là 18, tượng trưng cho cái sự thanh tịnh của 18 cái giới. Questions? Yeah, 18 realms. 6 sense organs, the 6 dusts, and the 6 consciousness. 18 giới là gì? Là cái lục căn, cái mắt, vai, mồm, mũi, họng. Xong rồi cái lục trần là cái âm thanh, cái sắc, cái này nọ. Và cái lục thức là giữa cái trần, cái căn với cái trần thì có cái thức để nó liên hệ với nhau. Thành ra 18 cái tất cả. Nghe có hiểu không? You understand about these 18 realms? So you purify the 18 realms. Thành mình thanh tịnh tất cả 18 cái cõi luôn, 8 cái giới luôn. Okay. Sôi nổi gì? Mười 18 giới là vừa mình vừa ngoài luôn. Mình mới có lục căn rồi, mình còn mới có lục thức, còn cái bên ngoài nữa. Trong ngoài luôn, có trong và ngoài, nó bao gồm hết tất cả. Mình chạy không được, không thoát được. Tùy cái loài nó động chỗ nào thì tùy cái lúc mình cần thiết thì mình bất cứ mình ở chỗ nào mình cũng không thoát được cái đó. Thật có nghĩa là mình đều được hưởng cái lợi đó hết. Không cách nào chạy nổi. The 18 realm is a concept that you cannot hide from it. It's everywhere. Okay. Inside and outside. To 94, Manjushri, if you see a man or woman who is ill, you should single-mindedly and frequently clean and bathe him and rinse his mouth. Provide him with food, medicine, and water that is free from insects, over any of which the Dharani has been recited 108 times. After the sick person had taken it, all his sicknesses and sufferings will be gone. If this person has a wish, he should recite his mantra with utmost sincerity. Then he will obtain whatever he wished for, and his life will be prolonged and free from illness. At the end of his life, he will be reborn in that Buddha's land. He will obtain irreversibility and will ultimately attain Bodhi. Therefore, Manjushri, if there are men and women who with utmost sincerity diligently worship and make offerings to medicine master Vaidurya like Tathagata, you should always recite his mantra and never forget it. Này bạn thù thất lợi, để thấy nam tử, nữ nhân nào mắc bệnh khổ thì phải vì họ nhất tâm mà thường tắm gội cho sạch sẽ, cho họ đồ ăn hoặc thuốc hoặc nước không vi trùng,
mà đã được tụng chú 108 biến thì những bệnh khổ ấy đều tiêu diệt. Nếu có việc mong cầu thì chí tâm tụng niệm chú này, tất đều được như ý muốn, đã không bệnh lại thêm sống lâu. Sau khi mạng chung được sanh về thế giới tình lưu ly, đắc bất thối chuyển cho đến Bồ Đề. Vậy nên mạng thu tất lợi, nếu có nam tử nữ nhân nào hết lòng ân cần tôn trọng, cung kính, cúng dường Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai, thì phải thường trì tụng chú này, đừng lãng quên. 297. When you recite, when you cultivate, you need to purify the three karmas. Khi mà tu, nhất là khi tu chú, phải nhớ thanh tịnh ba cái nghiệp. You purify three karmas. What are the three karmas? Single-mindedly, meaning purify your mind karma. Clean and bathe, tắm gội, tức là mình nhất tâm, tức là mình thanh tịnh cái ý. Tắm gội, mình thanh tịnh cái thân. So clean and bathe, you purify your body karma. Number 3, you recite the mantra, you purify your mouth karma. Thứ ba là tụng niệm, tức là mình thanh tịnh cái khẩu nghiệp của mình. Okay, that's what cultivation is about. Purification of three karmas. Tu có nghĩa là mình thanh tịnh ba cái nghiệp của mình. Những khẩu nghiệp mình không có thanh tịnh với mình tụng với tất cả mình thêm đó hả? If the mouth karma is not clean, and not only does it work, it will probably get worse. The sicknesses get worse. Yeah. Mình khuyến khích cho tụi nó là lộng hành hơn nữa. Yeah, if your mouth karma is not purified, you only encourage them to do more evil. What is the word dharani? Dharani is a Sanskrit for mantra. Đà La Ni cũng là thần chú thôi. And this Dharma door here, cái dược sư, cái pháp dược sư này will give you irreversibility, cho quý vị được cái bất thối. There are three kinds of irreversibility. Có ba cái loại bất thối rất quan trọng. Khi tu hành có ba cái loại bất thối tất cả. When you cultivate, you will attain three irreversibility levels. Có đạt được ba cái trình độ này. Trình độ thứ nhất á, the first one is irreversible in position. Cái đầu tiên hết á, là bất thối về cái vị. This is very important. When you cultivate, you cannot go beyond this. Đây là quá trình tu hành của mình. The first level attainment, significant level attainment in your cultivation is when you are no longer reversible in position. Cái đầu tiên hết á, là mình bất thối về cái vị. Meaning you sever the view and thought delusions and never regress to the ordinary states. Có nghĩa là mình cắt đứt những cái kiến và những cái tư hoặc mà mình không bao giờ trở về lại cái cảnh giới phàm phu nữa. You know what this means? Quý vị có hiểu cái nghĩa là gì không? Vị nghĩa là gì? What does position mean? It's very important. Meaning, you see, this is all the sutras and the dictionaries will explain to you. Cái này là quý vị đọc cái này, người ta giảng nói chuyện đó, cái vị nghĩa là gì? I tell you what it really means. Nói cái bí mật của nghĩa cái vị là gì? Nó quan trọng chỗ nào? Ở trong chỗ này nè. It's important because position, irreversibility in position means cái bất thối về vị nó quan trọng vì chỗ này. It means that you attain fourth stage arhatship. Có nghĩa quý vị đã đạt được tứ quả A-la-hán. That's when you obtain irreversibility in position. Vậy quý vị mới được cái bất thối vị. Okay? That's why it says that you don't regress to ordinary state. Vì vậy nó mới nói là không có trở về cái cảnh phàm phu nữa. Tại mình đã thành thánh nhân rồi. It means you become a sage. A real sage, not
First and third stage are really not stages yet. Trong cái quả Phật giáo, cái tam quả tới nhất quả là A La Hán vẫn chưa gọi vẫn gọi là chưa gọi là bất thối được. Okay. Number two, in practice. Thứ nhì, về cái hạnh. You sever delusions as many as Ganges stands. Cái hạnh có nghĩa là gì? Là mình cắt đứt những cái hoặc mà nó nhiều như là cát sông Hằng. Cái tên hoặc là tên là cái loại hoặc nó nhiều như là cát sông Hằng. Cái khác là hoặc trước. Remember, the other kind of delusion is called view and thought delusion. Cái trước á, về cái vị á, là mình chỉ cắt đứt những cái hoặc về kiến, tư và kiến hoặc. Bây giờ cái hoặc này gọi là hoặc nhiều như là cát sông Hằng. Cái tư với kiến á, nó có 88 với 81 thôi. For example, the view delusions, okay, and thought delusions number in the 80s. Những cái hoặc đó chia ra khoảng chừng 80, 81, 88 loại thôi. Còn ngược lại, whereas in the practice, irreversibility, khi mà tôi đạt được cái bất thối về cái hành đó, then you sever delusions as many as Ganges stands. Thì cái hoạt động mình diệt trừ được nó đông như là cát của sông Hằng, đếm không được nữa, nó khó độ như vậy. You have to realize what it really means. It means it's very difficult to get there. You sever uncountable delusions. Tới cái trình độ này là mình đã cắt đứt vô lượng vô hằng hà sa số cái hoạt của mình, cái vô minh của mình. This is called, you know what it means? Mình nghĩ là gì? This is called you reach the three worthies. Đạt tới được cái tam hiền. Nó còn cao hơn A La Hán xà lắm. The position of the three worthies is much higher than Arhats or Pratyeka Buddhas. Cái tam hiền á, nó cao hơn là A La Hán, cao hơn duyên giác xa lắm. Xa không thể tưởng được. Arhats and Pratyeka Buddhas are nowhere near these folks. Okay, nó khó như vậy. That's how difficult it is. Okay. Number three, in thought. Thứ ba là về niệm. Bất thối về niệm. You sever ignorance and never regress from a thought middle way. Cái này là mình cắt đứt được cái vô minh mà mình không bao giờ thối chuyển về cái tư tưởng về trung đạo. What does it mean? Cái này nghĩa là gì? Meaning you reach the ground bodhisattva. Meaning cái vị đã đạt được tới được cái địa rồi, thánh địa rồi. You are then truly sages in Mahayana. Lúc này bên đại thượng mới gọi cái vị là thánh nhân rồi. Okay. Question. Ai thắc mắc gì không? Let me ask you this then. Nên cái vị không nói này tôi hỏi cái vị học trò nghĩ học trò tiến hóa đạt đến được cái trình độ nào rồi? What do you think Master Sri Noah's disciples? Which level are they at? Position? Vị nghĩ họ tới trình độ nào? Tới vị bất thối vị chưa? Yes. Đạt rồi. How about practice? Hạnh đạt chưa? Huh? Yes. Actually, there's a monk in up Northern California who's reached that as well. Okay. How about number three? Tên niệm. Đạt được chưa? Huh? Đạt rồi. Mà còn tiến hóa như vậy.
họ 3 trình độ đều đạt hết rồi, giỏi như vậy. Thành cái gì không bao giờ được coi thường bạn thực hành đấy. That's why you never slight or slander the CTTB or the DRD because there are a lot of sages there. You can't recognize them. Then they will never say they're sages, but because they are disciples of Master Shin. Cái này họ là đệ tử của Ngài Tịnh Hóa. Ngài Tịnh Hóa tới đây để mà cúng dường cho họ, rèn luyện cho họ. Công phu họ cao, rất là cao, rất là giỏi. Vì vậy, cái ông Tịnh Hóa mà tới đây để rèn luyện cho đệ tử ông, thành ra đệ tử ông trình độ rất là cao. It's a good place to go for help. Nếu quý vị biết ai trong vùng đó mà cần giúp đỡ, gửi tới vi phạm vận hành là được giúp đỡ. It's a good place to go for help. Question? Ai thắc mắc gì không? Arhats cannot be bodhisattva. A-la-hán mới thành Bồ Tát hay không? A-la-hán không thể nào làm Bồ Tát được. Arhat is too low. Way too low. Only the boy knows. I don't know how to use this thing. Cái trình độ cái tụi mà A La Hán nó còn thấp quá này, thành ra không thấy được. Hey boy, what are you doing? Okay. He likes it. All right. Any other questions? Okay. Up to the point where you decide, when you practice the medicine master Buddha Dharma, you can attain the three irreversible, and up to and including the body. Tu pháp dược sư thì cũng có thể đạt được ba cái bất thối đó, xong rồi đạt luôn được cái bồ đề. The five types of bodies. Bồ đề có 5 cái loại khác nhau. The 10 phase, cái loại thập tín là cái bồ đề loại bồ đề đầu tiên. The first body kind is the 10 phase, meaning you bring forth the body mind. Thập tín là gì? Mình phát tâm bồ đề. That's the first body, right? Once you bring forth the mindful body, you are a Buddha to be. You will be a Buddha. That's why it's called body. Tại một khi mình phát tâm bồ đề, như quý vị đã quy rồi, quy chưa? Bác quy không? Kim mà doesn't matter, yeah. Kim is externalist. Bác quy chưa? Quy rồi không? Quy rồi là mình phát tâm bồ đề rồi, không? Mình lợi đó, mình sẽ mình được cái bồ đề đầu tiên rồi. So when you take refuge with the triple jewel, you bring forth the body mind, you have the first body already. See, they're laughing like, yeah, I didn't know it that good. Yeah, được cái bồ đề đầu tiên ngay lập tức. Yeah. So you immediately obtain the first body. Number 2, the three worthies. Cái gì là tam hiền? That's when you subdue the mind. Có nghĩa là mình bắt đầu, mình chế ngự được cái tâm mình. Bắt đầu thôi nghe. You're only beginning to be able to subdue your mind. Even arhats cannot say they can subdue the mind yet. It's only when you reach the three worthies, khi mà đạt vào cái tam hiền rồi, mới là bắt đầu gọi là bắt đầu biết chế ngự được cái tâm mình. Nó khó như vậy, tâm mình nó khó như vậy. They don't call it monkey mind for nothing. It's very difficult to control it. Okay? Number 3, cái thứ ba, first through 7th grounds, sơ địa cho tới thất địa. Meaning that you begin to understand the mind. Bắt đầu hiểu cái tâm
nó hoạt động ra sao. You begin to understand the MO of your mind. Okay. And number 4, 8th of the 10 ground, tới địa thứ 8 tới số 10 và đẳng địa và đẳng giác, as well as equal enlightenment. It's called escaping and arriving at Bodhi. Cái đó gọi là thoát và đến được cái bờ giác. 8th and 10 are very, very special. Cái bát địa cho tới thập địa cho tới đẳng giác. They call it very special because they are Mahasattvas. Họ rất đặc biệt tại đây gọi cái dạng họ không phải là Bồ Tát nữa mà cái dạng họ là Mahatattva, là Đại Bồ Tát rồi. Rất là khó. From 7 to 8, từ tới 7 địa cho tới bát địa nó khó không thể tưởng được. Vì vậy, because you take a leap. Một nhảy rất là xa. Okay, different class. From 1 to 7, babies. 8th to equal enlightenment, big time. Thành từ sơ địa cho thất địa thì nó vẫn gọi là trong đại Bồ Tát gọi là tiểu Bồ Tát. Tới bát địa trở lên gọi là đại Bồ Tát. Okay. Number 5, wonderful enlightenment. Cuối cùng là diệu giác. Meaning it's the Buddha's body. Cái đó là cái giác của Phật. Gọi là rốt ráo, cái bồ đề rốt ráo. Tột cùng. Question? So regardless, for most of us, okay, we have one type of body already. Là quý vị thấy á, ngày giảng quý vị thấy, quý vị đã có Bồ Tát nào đó có Bồ đề rồi. Trừ những người ta chưa ấy thôi, chứ còn phần lớn tụi mình thì có Bồ đề hết rồi. You see that? It's how rich we are. Thấy mình giàu dễ sợ. Có một cái Bồ đề đâu phải là dễ. Nhiều phước lắm để có được. Okay. For example, the Hinayana people, they don't necessarily have the first kind of body. Chẳng hạn như bên người tu mấy cái pháp nguyên thủy, chưa chắc nó có được cái Bồ đề đầu tiên. Và họ chưa phát tâm. Chưa phát tâm Bồ đề chưa có được. So don't think it's a casual thing. For example, let's say you go to the Theravada countries like Sri Lanka, Myanmar, Thailand, and so on. Okay, they practice their entire life. They become arhats. They never have even the first kind of body. They're so far away from body. Okay. Thành ra chẳng hạn như bên nguyên thủy ta tu những cái như chẳng hạn như ở Thái Lan, Miến Điện hay là Tích Lan họ tu cái pháp họ thì mặc dù họ tu suốt đời họ tu đời kiếp nhưng họ vẫn xa bồ đề rất xa. Okay. Questions? Không sao đâu. Không sao đâu. Thành họ có được cái bồ đề. Họ tu những cách nào tới bồ đề được hết. So the question she has is that, so you just said that the people in Theravada tradition, they cultivate, they shave their head and they become left home people. Are they any closer to Bodhi? No, not at all. Their dharma is not to go near Bodhi. It's not easy. No, they allow themselves to get sidetracked and get hung up in nowhere, in no man's land. That's their dharma. Our dharma is we go for Bodhi. He said, we want the best. Their dharma is say, we know something called the best, but we don't buy into that. We go to something here,
our teachers know about. It's called arhatship. It's not bodhi. Arhatship is so far away from bodhi. Very, very far away. Remember, even arhatship is so far away from the three worthies. Họ bên tiểu thừa họ tu theo pháp, họ tu theo thầy họ theo về đi về A La Hán địa, A La Hán quả. Cái A La Hán quả có nghĩa là họ đi tách ra, không ngừng lại. Còn cái bồ đề mình trong đại thừa, bồ đề mình đi tuốt tới nơi tới chốn luôn. Thì pháp đại thừa nó khác biệt là tiểu thừa cho nó không ngừng lại, không bị kẹt. Alright, questions? Muốn thành Phật. So what does it mean? Bringing forth the bodhi mind, meaning you want to become a Buddha. Yeah, it's a milestone, but it's not an objective. It's not an end. It's end goal. Tại cái A La Hán quả là một cái địa vị mình đi ngang qua nhưng mình không ngừng lại, không bị kẹt ở đó. Questions? Thầy, Pháp Bồ Đề Tâm nó giống cư dân hoặc là sư phụ tiến hóa, là những người đó là Pháp Bồ Đề Tâm có phải? Pháp Bồ Đề Tâm có nghĩa là mình muốn thành Phật. Mình phát cái tâm nó ngày nào đó mình sẽ thành Phật. Đừng nói ngày hôm nay mình hiểu cái Phật quả là cái gì hết, nhưng đừng nói nếu Phật quả nó tuyệt nhiều như vậy, nó tốt như vậy, thì ngày nào đó tôi muốn thành Phật. Đó là cái pháp Bồ Đề Tâm. Không phải là đời nào mình phải thành Phật, hoặc mình phải tức tốc thành Phật, mà nói mình ngày đó mình thành Phật. It's very important. You have to realize that bringing forth the bodhi mind only means that one of these days I'd like to get there. Maybe not in this lifetime because I enjoy it too much right now. I love what I have right now. I will not exchange for anything else. Ta nói, tôi thích cuộc đời tôi bây giờ, tôi đầy đủ sung sướng rồi, tôi muốn đổi. Nhưng đừng ngày nào đó tôi muốn tới cái thử chứ mà. But one of these days I like to get there. That's something called Buddhahood. That's called bringing forth the bodhi mind. It's so powerful it is. Nó hay, tuyệt diệu nữa. Những cơn phát tâm nó tới đó qua gần thôi. Gọi là Bồ Đề Tâm. Cái Phật pháp nó hay dễ sợ. Think about it. Mahayana is so embracing. Cái Phật pháp này nó rộng không thể tưởng được. Nó bắt mình phải quy, nó bắt mình phải thành Phật tử, nó bắt mình phải làm gì hết. Và nó hay dễ sợ. Quý vị biết không? Nó rất là hay, rất là đẹp. Quý vị có thể làm được. Ai làm không được đấy. Làm thử đi. Ngày đó sẽ tới. Như vậy là ngày đó mình sẽ tới. Cái nhân kia mình chỉ tò mò đó. Nếu mà tuyệt vời như vậy, tôi muốn tới sẽ qua được. Đại thừa nó dễ sợ như vậy. Nó hay dễ sợ. Yeah. What would it take? I mean, I understand that you like your life now. Hard work. I mean, is it 24/7 of cultivating? No. It's more than 24/7, to be fair. I mean, living in the mountains? Tops? Takes a long time. Tốn lâu lắm. It's many lifetimes. It's not one lifetime. It's many uncountable lifetimes. It's not easy. Unless you go to Western Bliss Pure Land, it's one lifetime. Tu phải cần muốn thành Bồ Đề, được đạt Bồ Đề phải tốn rất nhiều thời giờ, tốn rất nhiều kiếp. Cứ đổi kiếp này kiếp khác tới tu tiếp. Hoặc là mình có thể trở về cõi Tịnh Độ thì mình tu một kiếp, như bên Tây Phương Cực Lạc của con mình tu một đời rồi mình xong. But do not think it's easy. Even when you get there, it takes a long time. Đừng có tưởng dễ đâu. Khi quý vị tới Tây Phương Cực Lạc nữa, cũng tốn rất nhiều thời giờ mới đạt được cái quả đó. It's not that easy. Is that easy than the Buddha or the Bodhisattva who have nothing to do?
It is so difficult. Nếu mà dễ như vậy thì Bồ Tát, mấy Phật Bồ Tát không có chuyện gì mà làm nữa rồi. Làm tí xong nghỉ hè. So you only work 5 minutes and you take the rest of the day off. It's that easy. Look at how difficult it is for yourself to earn your own material rewards right now, your own material blessings right now. You have to work 8 hours a day, 10 hours a day, 12 hours a day to earn your money, to bring your blessings to fruition. Think about it. Đi nghĩ với quan, ngay bây giờ này, quý vị mới làm tiền ra, làm cái của cải, làm tiền, làm ra giàu có, quý vị là phải mỗi ngày phải làm việc 8 giờ đến 10 giờ đến 12 tiếng đồng hồ mỗi ngày mới hưởng được cái phước mình đã có thôi. Đâu có dễ như vậy, đúng không? Tôi phải nói là tôi giàu vậy tôi ngồi hưởng nó tới đâu. Mình phải làm việc chứ, phải làm việc mới hưởng được cái quả đó. Thì tưởng tượng muốn hưởng cái quả Bồ đề phải làm việc cực hơn như nào. To think about it, how much more difficult it is to work for the Bodhi blessings. Bring them to fruition. Much harder work. Okay? But the difference is, những cái khác biệt ở chỗ nào? I would tell you this. I let you in on the secret. Để cho quý vị thấy. If you go for worldly blessings, nếu quý vị tu để mà hưởng những cái phước của thế gian này, okay? I tell you one thing that you will find. Versus cultivating for attaining Bodhi, ngược lại mà tu để mà đạt được Bồ đề nó khác như chỗ này. Would you like to know what the difference is? Anyone care to elaborate on the difference here? Các ai biết không? Yes? What's the difference? What's the difference? I biết. Come on, all the wise guys on my left here, all the men's the wise guy. You know what's the difference between cultivating worldly blessings versus cultivating transcendental blessings? Khác nhau chỗ nào biết không? Attachment to material things? Yeah. Now, you got the idea. Nó khác như vậy nè. Nó khác cái chỗ là cái bên mình tu mình để mình đạt Bồ đề, cái phiền não mình từng ngày nó càng ít. The only difference is that when you cultivate for Bodhi, your afflictions become less. You have fewer afflictions over time. Whereas if you cultivate worldly blessings, ngược lại những cái gì mà tu để hưởng cái pháp thế gian này, những cái phước thế gian này, you have more afflictions. Càng ngày phiền não càng nhiều. Okay? Big difference. Vì vậy, in other words, let me remind you, if you cultivate, okay, and you see your afflictions increase, not decrease, you're wrong path. Tu mà thấy phiền não càng nhiều, mình đang đi chọc cái đường này. Mình cứ nghĩ mình đúng, nhưng mình đừng sai. You think you're right. I know I'm right. I know what she's doing is wrong. How could she do that? Does it sound familiar? How could he do that? He is so wrong. And you're so afflicted because of that. Wrong path. Ngồi đó mà nói là tôi biết là tôi đúng mà, tôi có đúng pháp là tôi có thầy tôi dạy như vậy mà người ta rõ ràng cái cô kia cô làm trật rồi, rõ ràng làm trật như vậy, tại sao ta làm trật như vậy được? Okay. Mình phiền não không thể tưởng được. Có nghĩa là gì? Mình đang chập đường.
Không phải sư phụ mình đúng, mà mình đang trật. Okay? You're confused. Okay. Questions? That might be help. Đến gì? Cái pháp thế gian, pháp là cái pháp của phiền não mà. Mình tu cái pháp theo cái đường đó, có mỗi ngày mình thêm phiền não thôi, mà không bớt cái nào hết. Mình có luẩn quẩn thôi. Okay, questions, comments? Okay, we're on slide 300. 300. Moreover, Manjushri, men or women of pure faith, who have heard all the names of medicine master by Durya life of Tathagata, on a proper equal enlightenment, should recite and uphold them. In the early morning, after brushing their teeth and bathing, they should make offerings of fragrant flowers, incense, perfume, balms, and various kinds of music before an image of that Buddha. They should personally write out the sutra and ask others to do so, and they should single-mindedly receive and uphold it. If they listen to explanation of its meaning from a Dharma master, they should make offerings to him of all necessities, so that he is without the slightest want. In this way, they will receive the mindful protection of the Buddhas. All of their wishes will be fulfilled, and they will ultimately attain Bodhi. Lại nữa, nếu có những kẻ tịnh tín nam nữ, nữ nhân, nam tử nữ nhân nào nghe danh hiệu Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai, ứng chánh, đẳng giác, nghe rồi tụng trì, mỗi sớm mai súc miệng đánh răng, tắm rửa sạch sẽ, dùng hương đốt, hương thoa, các món kỹ nhạc để cúng dường hình tượng. Còn đối với kinh điển này thì từ mình hay dạy người khác chép, nhất tâm thọ trì, nghe giảng nghĩa lý. Đối với vị Pháp Sư thì nên tu cúng dường nhất thiết những vật cần dùng, đừng để thiếu thốn. Hễ hết lòng như vậy thì được chư Phật hộ niệm, mọi sự mong cầu được mãn nguyện cho đến đắc Bồ Đề. According to the Avatamsaka Sutra, về cái kinh Hoa Nghiêm giảng về cái tịnh trí, they explain about pure faith. Pure faith has four aspects. Có cái tịnh tín có 4 cái phương diện khác nhau và phải hiểu. The first one is without defilement. Thứ nhất là vô cấu. Number 2 is the mind is pure. Thứ nhì là tâm nó thanh tịnh. Number 3, extinguish arrogance. Thứ ba là không ngạo mạn. Number 4, fundamentally reverent. Thứ tư là bổn cung kính, căn bản là cung kính. Đó đâu gọi là tịnh tín. That's called pure faith. Shall we go over these things to understand about this faith here, about Mahayana, in Mahayana perspectives? Without defilement. Thứ nhất là vô cấu. Nghĩa là gì? Vô cấu có nghĩa là không dơ, không có dơ bẩn ở trong. Meaning that you have no defilements whatsoever. How do you get to that state? Làm sao để đạt được cái cảnh giới mình có vô cấu? By washing away all defilements. Bằng cách mình rửa sạch những cái dơ giấy của mình đi.
It's a self-cleansing process, folks. Cái này là mình tự rửa đó. You cleanse yourself of all your defilements, inside and out. Mình tự rửa những cái dơ dãi của mình từ ngoài cho vào bên trong. So far so good. Then what's the difference between without defilements and pure? Thì như vậy, thì cái vô cấu với lại cái thanh tịnh nó khác nhau chỗ nào? What's the difference? Anyone? Mình cứ rửa hoài, khi mình sạch rồi mình thành thanh tịnh thôi, đâu khác gì đâu. Khác chỗ nào? Không, cái đây nó là không có cấu mà. What's the difference between without defilement versus pure? Tại cái cách rửa mà tốt nhất đó là mình nên rửa tâm á, rửa một cách sám hối. Nên mình rửa lúc mình thành không còn cái gì để mà rửa nữa. Cái đó là cái đầu. Đúng không? Cái đầu đó, nói mình là mình rửa chứ là không còn gì để mà rửa nữa. Nó gọi là vô cấu. Đồng ý không? Vô cấu thì không còn gì nữa dơ nữa. Bây giờ cái vô cấu với cái thanh tịnh nó khác nhau chỗ nào? Tại sao mình gọi để hai cái ở đây? Là không còn, nó không vô cấu, thành ra không gọi là thanh tịnh. Mà thành ra phải gọi là thanh tịnh mà không gọi là vô cấu. Anyone? Có ai biết không? Tại sao gọi hai cái? Thanh tịnh là sạch rồi, vô cấu là sạch rồi. Tại sao gọi hai cái khác nhau? Ok. Cái vô cấu là cái căn bản của tu hành. Without defilements is the basis of cultivation. Cultivation is a self-cleansing process. Tu hành, cái căn bản tu hành là mình rửa sạch con người mình. Rửa sạch cái dơ dãi của người mình. Rửa tâm, rửa thân, rửa khẩu. So far so good. Okay? So it's a self-cleansing process. That's how you get to non-defilement. If we recognize the defilements, we cleanse it up. That's why we have no more defilements to clean. Cái vô cấu nghĩa là gì? Là mình thấy được cái cấu, thấy cái dơ, mình chùi được cái dơ. Giống như ở nhà mình chùi cái bếp vậy đó. Thấy bếp nấu xong cái dơ, lấy cái khăn mình chùi thì bếp nó sạch. Thì cấu có nghĩa là mình thấy được cái dơ, mình mới chùi được. Thấy chưa? Chùi hoài đến lúc mà không còn gì để mà chùi nữa, gọi là vô cấu. So the basis of cultivation is to recognize unwanted defilements. And you want to clean up all these unwanted defilements. Okay? So far so good. And you keep on cleaning until you reach a state where there's no more defilements for you to clean. That's called without defilements. Thành mình cứ chùi hoài đến ngày đó mình hết còn gì phải chùi nữa, mới gọi cái đó là vô cấu. Whereas the pure mind, ngược lại, cái tâm thanh tịnh nghĩa là gì? Nghĩa là khi mình vô cấu rồi, thì người ta chưa vô cấu. Okay? The difference is that first you are without defilement. You are without defilements, but the others around you are still with defilements. Right? This is how I explain this thing for you. Bởi vậy, mình trong sạch, người ta không sạch. Khi mình đụng người ta không chuyện gì xảy ra mình bị dơ lại. So what happens is that even though you're without defilements, but every time you come into contact with others who are defiled, what happens to you? You become defiled again. You can't help but become defiled. So you have to go back and clean it, right? So you're still back to number one. Right? Là nếu như mình đụng người ta dơ, mình sạch, mà đụng người ta mình dơ á, thì mình phải trở lại cái đầu tiên, mình trở lại mình chui lại, chui để nó sạch lại, mình mới sạch được. You see the difference? Thấy cái này, see where I'm going. Here is in the sense that when you
are in contact with others that are defiled, you are no longer defiled by them. Có nghĩa là sao? Khi mình vô cấu rồi, mình sạch rồi, khi đụng người ta dơ, mình vẫn sạch như thường, tăng mình cũng bị dơ như thường. Nó đâu gọi là thanh tịnh. Question? Yes. Is this also where the music and the movies and the... Yeah. Thưa thầy, cái thanh tịnh với cái vô cấu định cái phiền não được. Nếu bây giờ mình ở đây là mình thanh tịnh hết, mà cái nhỏ này nó la như vậy đó, mình không cần biết nó la, không cần biết nó, là cái đó là mình kêu là thanh tịnh rồi. Cái là thanh tịnh. Còn mình còn phiền não nữa. Sao mày ồn dữ vậy? Tại sao mày cứ nhảy qua nhảy lại hoài? Tại sao mày cứ làm phiền tao hoài á? Là mình đang bị dơ. Vì nó làm dơ mình. Cái thí dụ gì nó hay hơn. Cái nghe mấy cái kia không biết nghe. Cái khổ vậy, mình ngồi mình tu hết sức, mình sạch cái ngồi rồi, mình sướng quá trời, mình gặp đương nít 5 phút cái nó làm mình khùng rồi, là mình bị dơ lại, là công phu chưa đủ, vẫn chưa biết thanh tịnh là gì, chưa được thanh tịnh. Đừng có tưởng bở, vì thấy cái pháp nó hay dễ sợ. You see the difference here. She gave a very beautiful example. She says, I sit here, I'm without defilement. But as soon the boy starts making noises and play the horses around, I get afflicted. Yeah, then you become defiled again. Okay, you are not here. You are defiled by the boy. So why do you think the boy is here? Quý vị nghĩ tại sao tôi cho ông biết nó vào đây để làm quý vị dơ? Quý vị mà con để nó làm phiền não là quý vị đang phải cần tu biết. If any of you get afflicted by that boy, that Asura boy there, okay, then you still have a lot of work to do. You see that? See, I'm teaching both sides, the boy as well as you. Now tôi dạy hai bên lúc luôn. Okay? So far so good. Okay? So what happened? Pháp nó hay dễ sợ. This is to remind you that it's a one step at a time. Okay? First of all, you need to cleanse yourself. Cái này nó phải đi từng bước đầu tiên hết đó, là mình tự rửa mình cái đã. Đừng có đòi rửa người ta. Thấy không? Người nào mà tu nói ta sao tôi đúng, người ta sai. Là mình chặt đường. Hồi nãy tôi nói mình nói rõ ràng thầy tôi dạy, rõ ràng pháp luận dạy về người ta trật, rõ ràng người ta trật, mình phiền não quá, người ta trật quá thì mình phiền não là mình bị là người ta dơ. Thấy không? Là mình đừng đi chặt đường. You see that? You can't say that the precept says you're breaking precepts, therefore I'm on the right side, I'm following the rules, you're not following the rules. How can you be so wrong? Okay? You'll be defiled by that person. Okay? You're wrong. Okay? That's why the first thing is that you do not want to change others. Thành ra đầu tiên hết, you cleanse yourself. Thứ nhất hết là mình phải làm từ trong sạch trước cái đã. Làm sạch cái đã, từ rửa tay đã. Đừng có trách người ta, đừng có chửi người ta, đừng có nói là người ta bậy bạ, mà mình đàng hoàng. It's irrelevant what they are. It's whether you defiled or not. That's the first step. Number two, whether you allow yourself to be defiled by the others. Thế gì là quý vị có cho phép người ta làm quý vị dơ bẩn là không? Mới gọi là công phu. See, once you have to, first you have to realize you have to be without defilement first before you can realize that you are getting defiled again. Mình phải thấy được cái dơ bẩn mình mới thấy được người ta làm dơ mình. Nếu mình vẫn còn dơ, không thể nào thấy người ta làm dơ mình được. You see that? Thành phải rõ ràng như vậy. Là đầu tiên hết mình làm sạch, xong cái gì mình quay thử mình có để người ta làm dơ được hay không. That's for the first is that you purify yourself. Number two, do you allow yourself to become defiled again by others? That's called Bodhisattva path. Cái đó là pháp Bồ Tát. This is why Master Shen Hoa when he teaches, bởi vì khi mà ông Tiêu Hóa ông dạy học trò ông á,
Okay? He had a lot of advanced cultivators. Có rất nhiều đệ tử tu hành rất là giỏi. For example, I tell you one that comes to mind immediately. Bà Hằng Trì, Hận Trướng Phả Sư. Superior cultivator, you ask me. Cái bà Hằng Trì đó, bà tu rất là giỏi. Bà thiền giỏi. She can do chant for 90 days. Ngồi thiền 90 ngày liên tiếp. Chứ thì nghĩ coi, giỏi chứ sợ. Học gì là nhớ đấy, học rất là giỏi. She researches sutras. She specializes in the Avatamsaka Sutra. Bà chuyên môn nghiên cứu về kinh Hoa Nghiêm. Bà giỏi, bà hiểu dễ sợ. Bà khoái, bà tu bà sướng, và nó rồi tôi thiền được, tôi hiểu kinh được. Còn nói là, chắc là thành Phật tới nơi rồi. You cannot be that far away from Buddhahood. Think about it. You're so pure. You know so much about sutras. You understand principles. You can do chant. You cannot be that far away from Buddhahood. Let's face it. Guess what? She says, Master. Oh, look how great I am. You see how much I understand the sutra now, and I can understand your teaching. Bà tới bà khoe với sư phụ, bà nói rồi thầy sư phụ thấy con giỏi sao? Con hiểu kinh Hoa Nghiêm đi, con hiểu rồi. Con thường ngồi thiền được, con tu được khi con tu được hết á. You know what Master Shinwa said? Biết thầy thì nói thầy nói gì không? Oh no, he's even more brutal than that. Ông Tuyên Hóa nói gì? Ông cộc lốc. Ông nói gì? That's very good. Ông nói, giỏi lắm. But get out there and work. Ông nói, tốt lắm. Đó, mày giỏi lắm. Ra làm việc đi. Why? Number 2. What she describes only number 1. Cái đầu tiên bà mới chuyện đã, nó mới cái đầu tiên thôi. Thật ra đụng người ta mới thấy được mình có bị người ta tiêm nhiễm rồi không, mới gọi là thiệt là thanh tịnh. Một ngày đó mình đụng người ta mà người ta làm mình phiền não, làm mình không thanh tịnh, mình vẫn còn cấu như thường. Vì vậy cái pháp Bồ Tát đạo là sao? Phải ra làm việc. Now you understand why Master Sri Ho's Dharma is that you go out there and work. You don't cross your legs and say, I'm a high and mighty chant master, high and mighty abbot, and therefore I'm exempt from working. You work your butt off. Anyone works their butts off. Because that's how you expose yourself and get yourself defined. This is what the arhats do not understand. Đây là cái pháp tụi A-la nó hiểu được. Ông Thiên Hóa hiểu rồi. This is what I take it. What Master Sri Hoa learned from Master Xu Yun as well. Because he first came to Master Xu Yun, Master Xu Yun said, you are this, so I'm this. Okay? He recognized Master Sri Hoa right away. Lúc một ngày Thiên Hóa gặp ngài Hư Vân, biết ngài Hư Vân nói gì? Ngài nói, ngươi là như, ta cũng là như. Meaning có nghĩa là ngươi với ta giống nhau. He recognizes that Master Xu recognized Master Sri Hoa as him as of the same substance. Okay, so recognize him as Dharma vessel. Nhìn đây là pháp khí, là tổ sư. Alright? Patriarch, caliber. Okay? So Master Xu said, okay, stay with me. I don't know what I can't teach you much. Okay? Ông Hư Vân mới nói này, ở lại đây học tu với tôi. Tôi không biết tôi dạy không được cái gì nhiều. Bây giờ ở đây tu với tôi một thời gian. Thì Hóa ở thời gian. Xong rồi Hư Vân bắt Thiên Hóa làm việc. Then Master Xu Yun forced Master Sri Hoa to work around the temple. You know what Master Sri Hoa did? Ông Thiên Hoa biết làm gì không? Nói ngược lại Hư Vân. Nói, ông muốn tôi làm việc hả? Tôi làm việc. You want me to work? I work. On one condition. Một điều kiện thôi. Biết điều kiện gì không? Well, you remember what that condition is? Anyone remember?
Condition is that I work, but you guarantee me I become a Buddha. Đều phải cam đoan với tôi rằng tôi sẽ thành Phật, tôi sẽ làm việc. So, sharing why I was very arrogant. I said, you want me to do it your way? You guarantee me I get there. Don't waste my time. Thành ông Tiêu Hóa đó, ông ngạo lắm. Okay? Ông nói hồi còn trẻ mà. Ông nói là bắt tôi làm việc chứ. Thầy dạy tôi làm. Nhưng điều thầy phải cám đoan tôi là tôi sẽ đạt thành Phật. Đừng phí thời giờ của tôi. Pháp thầy ngon hả? Làm tôi thành Phật được không? So what do you think? You guys have such hot dharmas. You guarantee me I do it your way. I will become a Buddha. I do it your way. That's his message. Ông Tiêu Hóa rõ ràng nói, ê, tôi tin, tôi thầy dạy, tôi nghe lời thầy, tôi không dám cãi lời thầy, nhưng thầy biết là thầy cam đoan tôi rằng pháp thầy, tôi làm theo thầy là tôi thành Phật. Ông Tiêu Vân nói sao? Nói, đâu có chuyện đó được. Không ai cam đoan mà thành Phật được hết. Cái pháp nó như vậy. That's what Master Xu Yun said. There's no such a guarantee. But the Dharma is such. And guess what happened? Cái gì xảy ra? Tiêu Hóa đi làm việc đấy. Master Tiêu Hóa went to work right away. And guess what he's doing to his disciples now? Same thing. Get to work! Tiêu Hóa đi làm thời gian, hiểu đắc cái pháp đang bây giờ dạy học trò làm như vậy. Same exactly. Get to work. Hay không? Thành ra, in other words, when the master asks you to do something, thầy nhớ nói ngược lại, nói cách khác, nếu một khi một thầy mà tới sai mình làm chuyện gì đó, okay? Who's doing him a favor? Khi mà thầy tới hỏi mình làm cái chuyện đó, cái gì nghĩ là mình làm ơn cho thầy, là thầy làm ơn cho mình. You answer that yourself. I don't know the answer. Okay, number 3. Extinguish arrogance. Number 3. Xóa cái ngạo. Tại sao vậy? Why, when there is no pure faith until you extinguish your arrogance? Tại sao là mình không có cái tình tín nếu mình còn cái ngạo ở trong? Why is that? Come on, you know. You already know. I am asking the most obvious thing. Vì biết rồi, mà cái gì nhất định lơ giả vờ không biết. Cái hỏi cái câu này là rất là rõ ràng, ai cũng biết hết. Yes. Someone honest, speak up. Yes. Well, personally, if you think you're very highly of yourself, there'll be a time when it'll be hard to have faith in another person. You will not have faith in another one else. Tại một khi mình còn cái ngạo mạn rồi á, ngày nào đó mình sẽ không tin ai nữa, mình chỉ tin mình thôi. Therefore, it's not called pure faith. The faith is not complete yet. Bởi vậy mình gọi là tình tín. Tại cái tín mình nó chưa hoàn toàn, nó chưa vẹn toàn, vẫn còn sót một chỗ. Why is that not included in your list of defilements? It's the other aspect of defilements that most people fall and they don't realize. This is a lot more subtle. The arrogance is much more subtle than the other two. Cái ngạo mạn đó, cái nó vi tế hơn hai cái trước. I can assure you that the third one is extremely tricky. Cái thứ ba này, cái ngạo mạn này rất khó đối phó với nó. Khó không thể tưởng được. Because I can tell you that I ran into so many people
would come to me and say, Master, I'd like to be your disciples. Okay? And what they really want is to pull wool over my eyes. Tôi đã gặp biết bao nhiêu người tới là xin năn nỉ tôi, cầu cạnh tôi để tôi dạy, để làm sư phụ họ. Thiệt ra tâm họ là muốn biết tôi. Okay? They're so arrogant. They're out to prove they can outsmart me. Họ ngạo mạn rồi, họ nghĩ là họ sẽ ngày đó họ sẽ chứng minh, họ sẽ đấu trí, họ sẽ thắng hơn tôi. That's arrogance. Vì cái ngạo mạn đó thành học không được bao nhiêu. Because of that arrogance, no matter what I teach them, they don't get it. They don't get it. You get itsy bitsy. Tưởng hiểu nhiều mà, tôi dạy nhiều nhưng hiểu được tí xíu. Tí xíu. You think you can outsmart your teacher, and that's number 3. In a very subtle way. You trust yourself more on your teacher. Quý vị tự tin mình hơn là tin thầy. Sao hỏi thứ 3 này? You all don't have that problem, right? Thứ 3 có bị cái vấn đề nào không? No one has this problem? Anyone not have this problem? Có ai không có cái vấn đề nào không? That's why it's so difficult. Vậy nó mới khó. Number 4, fundamentally irreverent. Thứ tư là cái uổng cung kính. What does it mean? You cannot get to number 4 without going through number 3. Tới cái thứ tư là nếu mình không có thành công được cái thứ 3, cái ngạo mạn cũng thành là tới thứ 4 được. What does it mean? It really means that you're respectful. Can you be respectful? Quý vị có thể cung kính được không? Can you be respectful towards someone who wants to do harm to you? Quý vị có thể cung kính đối với người mà đang có ý hãm hại quý vị được không? Can you? Of course you can. You go like this. Right? Especially Asuras. Asuras go. You know they're coming to inflict harm on you, and yet you're respectful towards them. Can you be like that? Biết nó tới thì nó hãm hại mình đó, mình vẫn cung kính như thế. Làm được không? Khó vậy trời. Nó gọi là tịnh tín đó. Why is it called pure faith then? Why is it called? Why does it have to do? What does it have to do with pure faith? Cái cung kính nó có liên quan gì tới cái tịnh tín? Hả? Anyone knows? Cái cung kính nó liên quan gì tịnh tín? Hả? All you savvy smart people, yes. What is
Yeah, you're getting close, but no cigars. Ai biết cái gì? Tại sao? Tại sao cái tình tín nó gọi là phải biết cung kính? This is so important. See, you read about this in all the sutras. Master Shenhong talks about it. All the other patriarchs talks about it. All the other copycats talk about it. No one understands why. Yes? Ông Thiên Hóa giảng là nhiều lắm rồi, mấy thầy khác cũng giảng như đều. What's the connection? Why is it pure faith? What does it have to do with reverence? Tại sao phải cung kính? Với tình tín nó có liên quan gì với nhau vậy? No, not everything okay. Yes. Getting close, but no cigars. Yes. Oh, yeah. Yeah. I gave the example of someone coming to you to harm with harming intentions, with evil intentions, and yet you're still fundamentally reverent, right? Để cho cái ví dụ, cho quý vị cái ví dụ, người ta tới, cái tâm ta muốn hãm hại mình, mà mình vẫn cung kính người ta như vậy, ok? Nó có liên quan với cái tình tiết. Tại sao như vậy? Tại sao mình ngu như vậy? Why are you so stupid? No one asked me. Master, I thought you had wisdom. You're so stupid. They want to do harm to you. Hỏi ngược lại, thầy ngu dữ sao? Người ta tới ta hại mình, ta thầy cung kính người ta làm gì? Quýnh nó đuổi nó chạy, ta sao đó cung nó làm gì? Right? That's what you would do. You know, if you know they're coming and to inflict harm on you, and yet you're still respectful towards them, what kind of stupidity is that? Okay, getting close, getting close, getting close. Very good. Okay, you're getting close. You're very hot. Yes. Well, I was just thinking that if knowingly they're coming to me to create harm, harm's already created within them. Yeah, very good, very good. Yeah, that's clever. That's not bad. But no cigars. Folks, why should you be fundamentally reverent? Tại sao phải cung kính người ta mặc dù người ta phải tâm ta ác? Tại vì mình cung kính với ai? Who are you respectful towards? They're Buddhas. Mình cung kính với Phật chứ. Thấy không? Thấy sâu xa dễ sợ. You reverent towards the Buddhas. The only Buddhas deserve the utmost reverence from us, right? You are respectful towards the Buddha nature. Mình cung kính với cái tánh Phật người ta. Mình tin là mình tin rằng là người ta đầy đủ tánh Phật như mình. Bây giờ người ta có tâm hại mình, trong tương lai ta thành Phật như mình, không khác gì mình. Bởi vậy mình phải cung kính với Phật. You know that even now they harbor evil designs towards you, but it's only temporary. Eventually, just like you, they repeat with the Buddha nature. Therefore, you have to be respectful towards their Buddha nature. That's pure faith. If you have that kind of mind, nếu tâm quý vị được như vậy rồi, let me ask you, do you have any enemies left in the world? Nếu quý vị có được tâm như vậy không? Còn kẻ nào là kẻ thù của mình trong cuộc đời nữa không?
no longer. All embrace. Mình có thể chấp nhận được hết tất cả. Tâm mình nó đến độ như vậy, nó tình đến cái độ như vậy luôn, chấp nhận hết tất cả mới gọi là tình tâm. Nha. Hả? Giảng mà không nghe. I was trying to explain it. She wants to hear it again. Okay? Cái tâm mình đó, mà khi mà mình biết người ta bất cứ ta làm gì có những cái ác ý đối với mình vẫn cung kính người ta, là tại mình cung kính với cái Phật tánh người ta, chứ không cung kính cái ác tính người ta. Cái khác biệt đó. You understand? You only respectful towards the Buddha nature, not the evil nature. Okay? Mình vẫn cung kính cái tâm Phật tánh người ta, nhưng tại mình biết người ta tới với cái ác tâm, tại vì có lý do người ta mới tới đó. Okay? Nhưng điều mình vẫn nhìn để cái Phật tánh người ta nói, cái Phật tánh đó trong tương lai người ta vẫn giống nhau, không khác nhau vậy. Mình phải cung kính Phật tánh người ta mới gọi là tình tâm. Khi mà tâm mình được như vậy, thì tôi hỏi quý vị còn có kẻ thù nữa không? Thấy cái tâm đại thừa nó dễ sợ không? Nó rộng không thể tưởng được. There's no more obstructions. Folks, I'm teaching you a zero obstruction dharma here. Tôi dạy quý vị một cái pháp mà không còn chướng ngại trong cuộc đời quý vị nữa. Zero obstructions. No more enmities, no more enemies, no more hatred. Không còn giận, không còn hờn, không còn kẻ thù. Đó là cái tâm của đại thừa, cái pháp đại thừa như vậy. This is Mahayana, folks, the essence of Mahayana. That's why I keep on teaching you. Bởi vì tôi có dạy quý vị ngoài. Okay. Now we have a temple. Now we have a place to gather. Okay. Bây giờ mình có cái chỗ để mình tu học, mình tu với nhau. What I teach you, respectful, respectful, respectful towards everyone. Mình cung kính với tất cả mọi người. Bất luận là nam nữ, hoặc là con nít, hoặc là già, không quan trọng. Ok, ác xấu không quan trọng, đều cung kính. Doesn't matter is young or old, men or women, black or white, evil or good, makes no difference. We respectful towards them all. We embrace them all. That's our Dharma, folks. Chấp nhận hết, chứ đừng hết. Not afraid of anyone. That's the ultimate power. It's the ultimate spiritual power. Cái đó là cái võ cao nhất, thần thông cao nhất quý vị có thể có được. That's why I'm teaching you. Okay, questions, comments? How might be help? Is it too much? Is it too far-fetched? Nói có lý không? Yeah. Nhưng mà sometimes ví dụ trong cuộc sống là luôn phải va chạm, có những lúc mình gặp người đó ác, người ta tới hại mình không thể cung kính được đâu, nhưng mà trong lòng cũng có phiền não thì nó khó tĩnh tính đó. Chứ con nghĩ như thầy giảng chỗ này nó tuyệt vời, không thể dùng từ nào diễn tả được cái tuyệt vời của này, cảm thấy là nó tịnh liền. So she says, I listened to this Dharma talk here, and it's wonderful, and it purified my mind right away. It has a calming effect on me right away. But the reality is that I get in touch with people, and they come to me with evil designs and evil intentions. It's very hard for me to be respectful. Okay, but that's my reality. Đó là cái thực tế của mình.
Cái này là mới lý thuyết thôi, nghe mình hiểu thôi, cái pháp là như vậy, mình phải tu mới đạt được chứ. Đó. The Dharma is, I explain it to you, we still need to execute. You first think about this Dharma is that you need to hear it first. Phải nghe cái pháp này. Đừng có tưởng. Do not think that the Dharma here is only from the sutras and so on. This is Mahayana, the essence of Mahayana. As being explained to you. So you need to first hear about this Dharma here. Nghe lần đầu tiên nghe cái pháp này thì nghe nó hay. So it sounds good, okay? It sounds wonderful, it sounds superior. Nghe rất là tuyệt vời. But, okay, so that's the first step. You need to learn to appreciate it. Phải nghe, phải hiểu, và thích thú, và thích cái pháp là thấy tu, nó có lý tu. Then the next step for you is to put into execution. Bắt đầu tu. And when you do that, you find out what she just described. Tu mới thấy như sư cô mới nói đó. Mình nghe nói dễ lắm, chứ lúc mà ta tới mà người ta ác mà tới ta hành hạ mình chắc chắn là phải phiền não rồi. Không cách nào không phiền não như thế. Okay? And so you get afflicted. And that's part of cultivation. This is one part is you understand, you aspire for a standard. The other thing is you put it into, you realize it. Okay? You actually are able to benefit from that. One part is understanding, one part is execution. Một phần á là mình hiểu, cái phần kia là mình hành. It's like you hear of something wonderful called cheesecake. Ví dụ nghe cái đồ ăn ngon chẳng cái tô phở ngon, tô phở chín đạm, rất ngon. You know, you hear about it, you know it's a wonderful thing, but until you eat it, you will not be able to know what it really is. Đến khi mà quý vị cắn cái răng cắn vào cái miếng eat that cheesecake, you will not know the flavor, appreciate its qualities. Khi mà mình ăn cái tô phở, cắn cái miếng phở, cắn cái thịt rồi mình mới thấy cái ngon, nó mới hiểu cái ngon. Diễn tả không được. Understanding is one part, but execution is a bigger part. Hiểu là một chuyện, hành mới là cái lời hơn, cái thích thú hơn nhiều, nó lớn hơn nhiều. Ta đừng có tự nghe không tu là xong hết chưa. So I'm telling her, you cannot listen to my Dharma and not put into execution. You don't know what you're missing. Nghe mà không hành nữa là không biết, thiếu sót biết bao nhiêu cái thú vui của nó. Mình nghe diễn tả thôi, có thể mình hiểu nó. One part, you hear about it, you hear its description, its beauty. The next part is you taste it. It's part of you now. It becomes you. Một phần là mình hiểu thôi, phần kia là nó là mình. Bởi vì mình mới cần tu như vậy. This is why we cultivate. Vì vậy mình mới tu. You see, Randy, you need to shift your paradigm. It's not about understanding, Randy. It's about putting it into execution, into practice. Okay? Your paradigm is wrong. It's too intellectual. You're missing so much out of the Mahayana, of Master Srinath's teaching. Bởi tôi nhắc ông Rò, ông Tiên Hóa 20 năm rồi. Ông phải đổi cái cách suy nghĩ ông lại. Đừng có nghĩ là mình phải cần hiểu cái pháp. Phải thực hành cái pháp. Vì vậy tu 20 năm mà không biết thực hành, chỉ biết hiểu thôi. You spend 20 years trying to understand it, not trying to execute it. That's why you miss so much. That's why a person who spends less time understanding that, but more time executing it, will understand more out of this Dharma than you do. Bởi cái người, như ông nói ngược lại anh nói, thay vì ta ngồi ta bỏ hết thời giờ ta hiểu, và ta bỏ nhiều thời giờ hơn ta tu, thì ta hưởng cái pháp nó nhiều hơn, ta hiểu cái pháp nó nhiều hơn là cái người hiểu. Mặc dù ta hiểu ít hơn, bỏ ít thời giờ để mà hiểu hơn, bỏ nhiều thời giờ mà tu hơn thì họ hưởng được nhiều hơn nhiều, và cuối cùng họ hiểu nhiều hơn cái người chết. Khác biệt cho đó. This is Mahayana force. Đại thừa là như vậy đó. Làm, chứ không phải là hiểu. It's about doing, not about understanding.
You really don't understand until you do. Mình thực sự mình chưa hiểu được cho đến khi mình làm được mình mới hiểu được. Còn cái hiểu kia là chỉ hiểu intellectual level only folks. Mình hiểu nó chỉ là cái trí óc là thôi, trí thức thôi. Làm được mới gọi là thực sự hiểu. Until you actually can execute it, can practice it, that's when you really understand it. Wrong emphasis. Và nhớ, this is the worldly approach. Cái thế gian pháp là hiểu, không phải hành. Cái xuất thế là hành, không phải là hiểu. So, worldly dharma you understand, not you practice. Transcendental dharma you practice more than you understand. Practice leads to understanding. One is not complete without the other. Hiểu mà không hành thì không hiểu được, mà hành mà không hiểu cũng là không được. Tại cái song song với nhau. Okay, so what the Bhikshu need to describe about when she heard about this fundamental reverent portion of the Dharma where she purified her mind. Hồi nãy sư cô nói mà nghe giảng pháp này bỗng nhiên người tâm nó tình xuống, người nó lắng xuống sung sướng như vậy. Ok, đó là cái hiểu. That's the understanding part. Okay. That's still very shallow. Đó vẫn là nông cạn, vẫn là rất còn nông cạn. Khi mà làm rồi á, khi mà giám điện người ta muốn tới giết mình mà sẵn sàng cung kính người ta rồi, mà làm được như vậy mới hiểu sâu hơn. It's only when you see someone coming over with the intention to harm and kill you, and yet you still fundamentally reverent all the way, that's when your understanding is much deeper level. It's no longer theory, it becomes you. Cái đó nó không phải là còn là lý thuyết nữa, mà đó mình là lý thuyết rồi, mình là sự thật rồi. Okay? Do I bore you, honey? Hong Kong đi. Yeah, question. So do you not by not judging them? I guess my question is Good question. Do you not judge them? Như vậy mình không có phán xét người ta hả? What does it mean? Yes? I think it means all of that. Don't judge, don't discriminate. You go back to this, Amy. You go back to number one. You go through the cycle here. Excellent question. You get it? Trở lại số 1. Hiểu pháp tu không? Hiểu là hiểu rồi. So you hear about these 4 points about pure faith? Yeah, I got the Dharma. And so when the question, what if someone comes in and wants to harm me? What do I do? Do I not judge them? What do I do? Right? You go back to number 1. You don't get afflicted. So basically you practice number 1 first to a point where... And then you go to number 2, and then number 3, and then number 4. And Every time they come to you and say, this evil person comes to you over and I want to harm you, and say, I can't stand this person, you know what's happening? You're being defiled. You are with defilement. You have to go back to number 1 and say, okay, let me cleanse myself first. I can't blame this evil person. Evil person or evil person. It's nothing I can do about it. Okay?
What? Comment is coming to harm you and you can't do anything about it. They're evil. Self-defense. They're evil. There's nothing to defend. There's nothing to defend, my dear. You're so wrong. What are you defending? Protect yourself. What for? It's going to harm you. Because of that, they're going to harm you. Hỏi như vậy mình tự vệ sao? Người ta tới muốn hại mình không tự vệ. Tôi hỏi ngược lại, tự vệ làm cái gì? Bảo vệ ai? Who are you protecting? You don't want something about how to avoid the harm or how to do something about it. You need to avoid the harm. Có cần người ta tránh bị hại không? Hey, try to kind of hit you. Don't run away. Hit me and see what happens. I wouldn't do that. Yes, question. Master, when you say look at their clearly sharp, what are they looking at? Looking at their face or? Hỏi đó, mình nói mình nhìn tới Phật tánh đó, mình nhìn những cái mặt đó hả, cái mũi hả? No, you look at the hair color. Right. Hey boy, quiet. You're gonna get on my nerve. Yeah. Yeah, come again. What was your question? I can't hear you. With Randy's egging, I mean the boy is out of control. So what was your question again? Yeah? Do you always go to your center? Or because sometimes when you look at the face, it just makes you Nhìn cái mặt nó ghét. What can you do about it? Đừng có nhìn, ngu. Don't look at him. Stupid. how to practice number one. You do whatever it takes to cleanse yourself. That's the idea. Number one is that whatever it takes to cleanse yourself, okay, you do it. Don't look outside, look inside. Am I clean? Am I afflicted? Why am I afflicted? Chop it up. Why am I afraid? What am I afraid of? Chop it off. Never mind about that person. You see, this is where pure faith comes in, honey. You can't sit there and say, if he does it, what if I get hurt? What I get injured? He won't be around. I won't have a chance to complain to him. That's a lack of faith. Bà nói vậy chứ người ta tới ta hại mình phải bảo vệ, mình phải tự phòng vệ. Tôi nói mình không có phòng vệ, mình chỉ nói mình tại sao mình sợ, tại sao mình có cảm mình phải bảo vệ cho mình. Cái đó là cái câu nhế của mình gạt cái đó, đừng có lo, đừng có nói. Nếu như mình ngồi đó mình nói là nếu mà tôi không bảo vệ, lỡ nó quýnh tôi bị thương, tôi bị chết thì tôi không có cơ hội tôi tới phàn nàn với thầy. Cái đó nghĩa là gì? Đó là mình thiếu lòng tin thầy, pháp của thầy. You don't worry about it. You worry about yourself. Why am I afflicted? Why am I afraid? Why am I so attached to my self-protection? What's wrong with me? That's where the attention should be. Not outside. That's number one. To tell number one, you can't get to number two. Người ta tới, ta làm người ta hành hạ mình không có nghĩa mình ngồi đó mình lo, mình sợ bị thương, sợ bị chết, sợ bị tổn thất. Mình chỉ nói tại sao mình có phiền não như vậy, tại sao mình sợ như vậy. Mình nhìn ở trong, mình nhìn ở ngoài. Cái đó là cái bước đầu tiên. That's the first step. You cleanse yourself, your attachments of your defilements. You don't blame the boy. You don't blame someone else. You don't blame the circumstances. You don't blame the master.
You say, why am I so afflicted? What am I so attached about? That's number one. So far, so good. Why am I so angry? Why do every time I look at his face, I get so angry? Are we talking about the same face here? Cái đó là tại võ còn dở phải né, còn mình võ hơn đâu có né làm cái gì. So she said in Buddha Dharma, she said there's a Dharma where she says you avoid the evil doers. I said you avoid evil doers because you can't handle them. My Dharma is that you're stronger, you can handle any kind of evil doers. You don't need to avoid them. Depends on where you are. If you can't handle it, then avoid them. You can, then don't avoid them. Rồi sao? Nên là muốn vui chơi đâu phải ông cần. Thì cô là cần tránh né, còn ông Phật đâu cần tránh né đâu. Tại sao tự so sánh với Phật được? Tầm bậy. So she says, okay, so you say you don't need to avoid them. What about the time when the Buddha was arch enemy, Devadatta, who was intent on killing him, inflicting harm on him? And one day he would hide into the path where he knew the Buddha would be returning on his arms, bow around. And the Buddha knew about it, so he avoided. He didn't take that route. He says, so the Buddha avoided him. He said, yeah, the Buddha avoided him because he wanted to avoid him. Doesn't mean he must. He just chose to avoid him. In her case, she needs to avoid them. She has no choice. You can't compare your wisdom with the Buddha's. Yes. I know it isn't pure faith, but wouldn't a certain amount of faith to believe that this is doable in the first place before you ever begin, before you ever get to the first requirement? Yeah. Wouldn't you need some? Yeah. So what faith are you talking about? Faith in my Dharma? Well, Buddha and the process and all that. Yeah. Okay, yeah. Okay. Okay. It isn't just something that you would just do. The faith is built up, is incrementally. Cái tâm, cái tâm, cái tín tâm nó từng ngày nó từng tăng, chứ không phải một ngày nó xong. Yeah. Bây giờ cái người đó muốn tới hại mình, tới cửa đây là muốn tới hại mình phải có cái thực lực, cái oai phong, cái thực lực của mình đó, đứng lên thì người ta nhìn người ta sẽ buông xuống liền. Mà mình cái thực lực mình yếu quá, mình sợ hãi đó thì nó tấn công tới mình. Không biết gì phải không này? Đúng rồi. Cái đó tưởng tượng quá, cái đó quá tưởng tượng. nghe nó giống như tiểu thuyết vậy đó. như là tiểu thuyết kiếm hiệp vậy đó. She gives an analogy because she gives very good analogies of someone coming to harm her, and she says, if I stand up there and my way virtue will vanquish my opponent. And I said, no, that's too novel-like. It doesn't work like that. Okay. Reality is that it's too bad that Hong Kong game is left. Because this is that's why she doesn't get it. Why don't we need to avoid them? Tại sao mình cần né người ta?
Because if you did something, did harm to them in the past, then you cannot avoid getting harmed again. Tại vì nếu trong quá khứ mình hại người ta rồi, thì lần này tới ta hại mình, thì mình trả lại cái nghiệp đó. So what in essence, you're paying your retribution. Okay, you're paying your debts. Why you keep on running away from your debts? Thành cái tâm mà sợ mình sẽ bị hại đó là cái tâm muốn chạy nợ. So the person who's no longer here, okay, who's so afraid to get harmed and injured is the one that harbors a mind of evading, repaying the debts. Right? That's inferior thinking. Cái đó là cái tâm bệnh. Okay, vậy không chịu hiểu pháp. Đồng ý không? Là nếu như cái nghiệp mình vào làm bậy á, mình phải trả cái nghiệp chứ, chạy nghiệp làm gì? Đúng không? Người dân mình tu hành đâu có sợ, đâu biết sợ đâu. Mình làm bậy, mình sẵn sàng trả bậy. The one who will cultivate, understand that if you create offenses, you must pay for it. Period. Nghe hiểu không? Ta không cần có sợ. Ngược lại, conversely, if you did no harm to that person, ngược lại nếu mình không hại người ta trong quá khứ, thì không cách gì người ta hại mình được hết. There's no way they can harm you. So what are you afraid of? Anh sợ gì? Đáng lo gì? What are you afraid of? Rõ ràng như vậy. Ok, đúng không? Chẳng hạn như do trường hợp như mình không hại người ta trong quá khứ thì cách nào ta hại mình được? Thì có thể như sao? Có thể nhiều khi người ta tới ta hại mình thì đều Bồ Tát tới giúp, cách nào hại mình được hết. So for example, one example is if you don't owe them that kind of retribution, there's nothing they can do to you. It might manifest itself in terms of police coming or bodhisattva coming to help you out. That means that you don't owe that person that debt. Có nghĩa nếu có người tới can thiệp con mình, có nghĩa là mình không nợ người ta cái nợ đó, ta hại mình cũng được, nó bắt như ta làm được. Same thing. They come to steal from you, người ta tới cắp mình như gì? If in the past you did not steal from them, there is no way they can steal from you. Nó tới cắp mình, mà trong cuộc quá khứ mình không cắp người ta thì cách gì nó cắp mình được? Chấp mình lấy. Okay? Ngược lại nếu mình cắp nó quá khứ, cái cả mình cắp mình lấy. If I stole from you in the past, please take it. Let's settle it. Không biết sợ, không biết lo, an nhiên tự tại. You have no worries. Okay, you at ease. Does that make sense? What's there to worry about? Sợ gì đâu mà sợ? Nothing to fear. Đó là người hiểu đạo. That's someone who understands the way, understands the principles. You don't sit there and worry. Oh, what if I'm wrong? What if he's right? Okay. It's false thinking. Now, it doesn't mean that. Okay, let me clarify for you. Nói cho quý vị hiểu rõ ràng. I'm not saying you should be careless. Tôi không nói cái này không có nghĩa là quý vị có thể tầm phào được. Okay? Because if you have something real precious and leave it out there in the open, okay, you are inviting people to steal it from you. That's different. Không phải là mình bừa bãi. Nếu có phú quý, mình để ra ngoài đó để có 100.000 người tới thì tự nhiên có người sẽ nổi lòng tham mà lấy rồi ăn cắp của mình. Đó là mình tầm bậy. Okay? You need to do your homework, need to be reasonable. Okay? But you need not worry about it. That's what I'm talking about. Mình phải dùng lý trí mình để mình làm cái việc nó đúng. Điều cái tôi nói hồi nãy cái pháp đó có nghĩa là mình không cần lo. Mình làm xong rồi mình không còn lo nữa. As soon as you've done your homework, you've done what you had to do, you're done. You have no more worries. Even if it happens, even if they steal it from you, tough luck. You owe it to them. Okay? Nothing to worry about. At ease. At peace. No one can touch you.
Thành cái pháp đó mình thấy rõ ràng là nếu mình hiểu được như vậy thì mình không còn gì mà mình phải lo nữa. Không, mình an nhiên tự tại, bất cứ chuyện xảy ra vẫn an nhiên tự tại, chấp nhận hết. Okay? Got that? That's execution. Does it help, Amy? Okay, it's iterative. You need to go back to 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Because every time it's a test. You can go back and say, oh, why am I so worried now? Okay? Because no matter what you think about it, somebody knows how to push a button. Okay? Bất cứ mình giỏi chừng nào đó, cũng có người có thể biết bấm mình cái nút chỗ nào để mình nhảy cơ tinh. You know that. Okay? It's just fact of life. Just like you may have, you know, the most powerful thing called water. Very soon you encounters you won't have the most powerful thing called fire. As soon as it encounters water, it's neutralized. Nothing you can do. Đừng tưởng mình là giỏi, tự nhiên mình có cái lửa là cái loại mà hung mạnh mà dữ dợn nhất là lửa, nó đốt hết tất cả, mà nó gặp nước nó cũng tiêu, không làm gì được hết. Bỏ quyết mày, bỏ quyết dài móng tay ngòn. The Vietnamese has a saying, the saying, you know, the tangerine skin is thick, but your fingernail is sharper. There's always someone who can push a button. Bao giờ có người biết chỗ nhược của mình hết. Mà bây giờ mình mới cần cái hành. That's part of the fun of cultivation. Cái tu nó vui vậy đó. Lúc mình hành mình mới thấy được. Người ta nói thôi, cái miệng nó nói cái nó dễ mà, cái nó dễ mà. They always say, oh, see, the principle is such and such. But when you do it, you can't. It's getting worse. I don't know. Now it's out of control. See, it teaches you, it should be clear to you, they have a sensor. Thấy đương biết nó hiểu lệ dễ sợ. Bây giờ mình càng dễ dãi, nó càng này nó càng lầm lộn. You see that he's getting worse and worse and worse and worse, isn't he? Every week it gets worse and worse and worse. It gets louder. It bothers everyone now. It's back and forth. Come even cross near me when I speak Dharma. You see how smart kids are. How quickly they pick things up. Okay, and that's how you teach them. Vậy nó mới phục mình được. You see that? No matter what he does to you, you embrace it. You are so strong. Mình hay đến cái độ bất cứ nó làm cái gì mình cũng không được, mình cũng sẵn sàng chấp nhận hết, vẫn cung kính với nó, vẫn thương nó như thường. Như vậy làm sao nó không tầm phục mình được? Nó hiểu, con nít nó hiểu được cái sức mạnh của mình nặng là sao mình mạnh mà mình không phiền não mới gọi là mạnh. So what the strength am I talking about? The strength of not getting afflicted, no matter what he does to you. That he understands. You're freeing yourself, you're freeing him as well. Mình tự giải thoát lấy cũng giống mình đang giải thoát nó. Mình không ràng buộc mình cũng không ràng buộc cái thằng nhóc nữa. We do not bind ourselves, nor do we bind the little boy. Both sides are free. That's total freedom. Cái đó là cái tự do tuyệt định. Không ràng buộc, không ép. Nó mới phục mình được. Nó mới sợ mình được. Nó mới nể mình được. Nó mới thương được. Nó hiểu cái lòng thương gì được. Quý vị nghĩ coi. Thương hả? Phải cần nó theo ý mình mới gọi là thương hả? Không cần theo ý mình, tao cũng thương mày như thương. Mày làm bậy tao cũng thương mày như thương. Có tình thương lớn hơn như vậy được không? Think about it. That's the ultimate love, children, that I'm teaching you. No matter what they do, no matter how bad they are, you still love them. That's what we do. Đây là mình đang hành cái pháp đó.
Mày làm bậy đi, tao vẫn thương mày như thường. Mày tới mày chửi Phật tao, tao vẫn thương mày như thường. Dễ sợ không? You come here and you blaspheme and slander my Buddhas, I still love you. That's how strong my love is. Right, boy? See? Let me tell you another secret. Với con nít, tôi nói cho quý vị một cái bí mật về của đứa con nít. Mới dạy cái gì thấy nó nhảy lên đồ, nó biết mình cho phép nó lồng, nó tự động nó lồng. Thế nên nó nhảy dễ sợ. Remember, I just told you, as soon as he realizes the whole assembly now is very lenient towards him, he really misbehaves. He goes berserk. Right? He senses that from everyone. Okay? Right? Flip that around. Làm ngược lại đi. Ngược lại, nếu mình có gì nghị với nó, thì chuyện gì xảy ra? Đúng là in contrast, if you have any kind of resistance or reservation about him, what's his reaction would be? I fight you. You see it? He has no fighting. He's playing around. He's forcing around. He's not fighting. You notice that? Quý vị để ý không? Nó phá thôi chứ nó không có đấu. Mình đừng dạy thằng Atula mà. You cannot teach Asuras how to fight. He knows better than we do. They don't need any more teaching. Okay? Atula đâu cần dạy nó đấu đâu. Mình dạy nó cái nể. See that? Don't think we're not teaching. We're teaching children right now. He's learning right now. Phá thôi nhưng nó về nó biết nể, nó biết phục. Cái chỗ này nó như vậy. Người là như vậy. Người tu ta như vậy. Người ta đặc biệt như vậy. That's why he understands, he appreciates, and says, okay, that's what cultivation is about. That's what these people are. I will tell you, he will not find another place like this place here, wherever he goes. Because everyone will try to change him. We're not trying to change him. Be yourself. Tôi cam đoan cái gì nó không kiếm chỗ nào có được như vậy đâu. Tại bất cứ chỗ nào người nào đều dạy, nó muốn theo ý người ta hết. Mình không dạy nó, mày muốn làm gì làm. We don't teach him. You do as you please. Okay? And that's what he understands. Nó hiểu được cái đó. Nó thấy được cái đó. Nó không hiểu thì nó thấy được cái đó. Okay? It will be a long time before he understands it. But he sees that. He sees that state where we can embrace him. Nó thấy được cái cảnh giới. Mình có thể tha thứ hết tất cả chuyện gì nó làm. Mình bao dung cái đồ như vậy. Mình rộng cái đồ như vậy. Rộng như cái hải dương. Không có gì mà làm mình đụng đầy được hết. Chấp nhận nó hết. Name any love deeper and stronger than that. I bet you even your mother doesn't love you like that. Tôi cá với quý vị, cha mẹ quý vị không bao giờ yêu quý vị như là tôi diễn tả cái tình thương đó. Nó rộng lên rồi. Mình đừng dạy nó cái tình thương đó. Sau nó mới dạy con nó được, nó thấy đó, sau nó mới dạy người ta được. Sau đó nó mới thông cảm được người ta. Okay? Thấy cái giáo dục nó sâu sắc dễ sợ, không phải lời nói, không phải là cái cử chỉ, không phải là phải theo cái hiểu mình, cái này mình thả lỏng thôi. Cho nó thấy được, nó rộng nó dùng đó. That's what education is about. That's how vast education is. The way we educate. Not the way you want to, in your way, or the highway, it's very narrow. Accept everything. Be yourself. Give me your best. Give me your worst and see how I react to it.
chấp bày phá, chấp bày ác, để có thể bày ác như thế nào, lúc mà tạo tâm tạo động nữa là không. See that? That's the ultimate form of love and you can have towards your husband, towards your children, towards your parents, towards anyone.